tục mình sẽ xem lên thêm một máy nữa nha các bạn. Đang lên các bạn. Tiếp theo mình sẽ xem anh 70 đấy nha các bạn. Miếng này nó cũng tầm khoảng 5 công nha, cắt cũng nhanh. Gồm gà quá nhiều. Tục mình xem bánh quay lên nữa nha các bạn. Đất này nó cũng hơi lúng nha, bị lúng ở hai đầu nha các bạn. Bóc đầu luôn rồi. Máy này đi chung với 93 gói vậy ta. Quá nhiều rồi.
lại các bạn. Quá đỉnh. Xong lên này các bạn, bên này lên cuối nha, còn bên kia nữa. Máy 70 qua bên miếng bên kia cắt các bạn. Dưới này đi thấy nó dằn quá ta. Xong các bạn, giờ chạy vô nha, vô qua mẫu bên kia.